bại đầu tiên của Jose Mourinho trong bài toán nhân sự chính là việc đánh mất Zlatan Ibrahimovic. Mùa đầu tiên tại Old Trafford, trung phong 36 tuổi nhận nhiều hoài nghi nhưng đã thích nghi cực nhanh và có được tới 28 bàn thắng trên mọi đấu trường. Ngoài ra, Zlatan Ibrahimovic còn trở thành một biểu tượng trên sân của Quỷ Đỏ. Chính anh chứ không phải Wayne Rooney mới xứng đáng là quỷ đầu đàn. Và chính Zlatan là người duy nhất mà Paul Pogba phải nể phục trên sân. Ngày Zlatan ra đi cũng chính là ngày Jose Mourinho mất kiểm soát dần dần với Paul Pogba. Tiền vệ người Pháp bắt đầu rạn nứt với ông thầy của mình ở ngay đầu mùa giải thứ hai. Theo The Sun, Pogba và Mourinho đã có 22 lần gặp vấn đề và khiến giới truyền thông chú ý. Thời điểm này, Pogba vẫn đang trong thời gian điều trị chấn thương gân khớp. Lẽ ra, cầu thủ người Pháp nên ở lại Carrington để chữa trị nhưng anh lựa chọn đến Miami, Mỹ để nghỉ ngơi và hồi phục. Điều này được cho là không vừa lòng Jose Mourinho và đã có một án phạt nội bộ cho Pogba. Pogba khởi động mùa bóng mới không quá ấn tượng nhưng anh vẫn cho thấy mình quan trọng như thế nào trong đội hình của Jose Mourinho. Cho đến tháng 1 năm 2018, Jose Mourinho lần đầu tiên thay thế Pogba vì lý do chiến thuật giữa chừng trong trận đấu mà cầu thủ người Pháp chơi quá tệ trước Tottenham. Sau đó là hàng loạt những vấn đề giữa hai thầy trò. Mặc dù đã có những lúc mối bất hòa tưởng chừng như được giải quyết nhưng cuối cùng, một đội bóng không thể có chỗ cho hai ngôi sao và Jose Mourinho đã ra đi vì mua chọn Paul Pogba. Thuật dụng người của Jose Mourinho cho thấy những vấn đề với không riêng gì trường hợp của Paul Pogba. Ander Herrera là một ví dụ khác. Herrera đã đánh bại Antonio Valencia và Zlatan Ibrahimovic để đoạt được danh hiệu Smart Music, cầu thủ xuất sắc nhất mùa giải 2016-2017 của Manchester United. Thế nhưng khi mùa giải mới bắt đầu, Jose Mourinho thúc giục Bộ Lao động, ban lãnh đạo Quỷ Đỏ bỏ ra tới 40 triệu bảng để mang về Nemanja Matic và đồng thời bỏ luôn vị trí chính thức của Ander Herrera vào tay của tiền vệ người Serbia. Herrera liên tục phải ngồi ngoài vì lý do chấn thương. Và khi trở lại, anh chủ yếu nhận nhiệm vụ phòng ngự từ huấn luyện viên Jose Mourinho và không để lại nhiều ấn tượng. Con số thống kê cho thấy điều đó. Mùa 2016-2017, Herrera ra sân 31 trận Premier League, chỉ ít hơn Zega và Pogba. Anh đứng đầu mua về số pha tác bóng, 84, tác bóng thành công, 62, và đánh chặn, 81. Trung bình, Quỷ Đỏ giành được 1,89 điểm trận khi có Herrera trong đội hình. Nếu thiếu anh, họ chỉ kiếm được 1,64 điểm trận. Còn trong mùa giải tiếp theo, tiền vệ người Tây Ban Nha chỉ có 26 trận ra sân, không ghi bàn và kiến tạo 2 lần cho các đồng đội. Dù là cầu thủ mua xuất sắc nhất, Ander Herrera vẫn bị loại không thương tiếc và đó là điều khiến cho Jose Mourinho mất điểm trong mắt các học trò. Không những thế, các bản hợp đồng hàng chục triệu bảng của Jose Mourinho đều mang tới những thất vọng cùng cực. Ở mùa giải đầu tiên, Mourinho được cho là một huấn luyện viên mua sắm thông minh. Eric Bailly, Villarreal, Zlatan Ibrahimovic, PSG, Henrik Mkhitaryan, Dortmund và Paul Pogba, Juventus lần lượt đến với mua và cả 4 người đều khẳng định được sự thành công. Nhưng hiện tại, Zlatan Ibrahimovic đã rời mua, Mkhitaryan chuyển sang Arsenal, Eric Bailly mất vị trí còn Paul Pogba mâu thuẫn sâu sắc với Mourinho và được cho là nguyên nhân khiến ông thầy mất việc. Mùa tiếp theo, những bản hợp đồng của Jose Mourinho cho thấy quá nhiều vấn đề. Nemanja Matic hiện tại được coi là mắt xích kém nhất ở tuyến giữa của mua vì quá chậm chạp. Alexis Sanchez là nỗi thất vọng toàn tập, Lindelof chưa tiến bộ đủ nhanh còn Romelu Lukaku ngày càng chân gỗ.
Chiến lược chuyển nhượng kém cỏi của Jose Mourinho khiến cho Eder Woodward nóng mắt và gạt bỏ những yêu cầu của ông thầy người Bồ Đào Nha. Chỉ có Fred là bản hợp đồng mới nhất nhưng cầu thủ người Brazil đang gây ra những thất vọng. Cuối cùng, danh sách nạn nhân của Jose Mourinho còn có Anthony Martial, tiền đạo người Pháp chơi tuyệt hay và là đầu tàu của MU dưới thời Louis van Gaal nhưng bị Jose Mourinho đi không thương tiếc. Đầu tiên, Martial bị tước áo số 9 và phải chuyển sang số áo 11 khi Zlatan Ibrahimovic tới MU. Khi Zlatan rời đi, số 9 cũng được trao cho Romelu Lukaku và Martial cũng không được quay lại khoác chiếc áo này. Bản thân chân sút người Pháp rất thích số áo này. Thậm chí, anh đã xây dựng thương hiệu AM9, viết tắt của Anthony Martial và số 9. Sau đó, Mourinho tiếp tục thói có mới nới cũ khi mang về Alexis Sanchez và để tiền đạo người Chile đá chính. Còn Martial chấp nhận vị trí trên ghế dự bị. Sanchez gây thất vọng và Mourinho buộc phải gọi lại Martial ở mùa thứ 3 của ông. Thực tế, chân sút người Pháp thi đấu rất ấn tượng và có chuỗi 5 trận ghi bàn liên tiếp cho MU nhưng vị trí của anh trong mùa giải hiện tại chưa từng được đảm bảo. Còn chưa kể tới những trường hợp khác mà Jose Mourinho từng gây hấn như Antonio Valencia, Luxa hay Marcus Rashford. Rõ ràng, việc khẳng định uy quyền của huấn luyện viên người Bồ Đào Nha tại Old Trafford gặp quá nhiều vấn đề và ông không thể kiểm soát được mọi thứ. Mourinho làm mất lòng mọi người từ các nhân viên tại Old Trafford, đến giới thượng tầng MU, đến các cầu thủ thi đấu trên sân và cả những khán giả của Quỷ Đỏ. Chính vì thế, việc Mourinho phải rời MU là điều xác đáng. Nếu muốn trở lại, chắc chắn, huấn luyện viên 53 tuổi cần xem lại thuật dụng binh của mình. Nhiều ý kiến cho rằng Jose Mourinho bị các học trò đâm sau lưng dẫn đến mất ghế tại Old Trafford nhưng trên thực tế, chính chiến lược gia người Bồ Đào Nha mới là người phản bội niềm tin của các học trò để rồi phải ra đi không kèn không trống.